Nến. Đánh nhậu. Cái này đánh nhậu. Đánh kìa. Nhậu quá hả con? Nhậu quá hả? Nhậu quá hả? Tí ơi. Tí tí. Giờ đây con coi này nè. Như đây con thằng ghét nó làm nó mắc cử nữa nè tí. Khánh nhỏ. Ra ra là nhớ nhớ nó được con làm nó chân nó gãi. Ăn rồi chết cháy rồi ăn đâu nổi nữa mà. Nhậu quá rồi nhậu quá nhậu nghe anh nghe anh như cười lên đó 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 nên được con làm lấy chân nó gãy gì đó mẹ làm nó nằm im. Hello con này giống con kéo không có giống con chó.